Dầu tiếng phân định đôi bờ, bên đây núi Cậu, kia là Bà Đen. Chuyện đằng gãy gánh uyên ương, thiên hương hát quá thành thần. Chàng Lê Sĩ Triệt thoát trận tu tiên. Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Bảo Ngô Mario. Hôm nay thì Bảo Ngô đã có mặt tại núi Cậu, tỉnh Bình Dương nhé các bạn. Và các bạn biết không, từ hàng trăm năm nay trong tâm thức của người dân tỉnh Bình Dương và đặc biệt là người dân Tây Ninh, thì núi Cậu trở thành một trong những địa điểm mà mọi người thường hay tới đây chiêm bái rất là đông. Và vì sao lại như vậy? Thì hôm nay xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bảo Ngô cùng viếng thăm quần thể chùa Thái Sơn núi Cậu này. Và bên cạnh đó chúng ta sẽ đi tìm hiểu về nhân vật, đó chính là Cậu Bảy, hay còn có tên gọi là Cậu Bảy Tây Ninh nha. Xin mời tất cả các bạn hãy cùng với mình đi nào. Let's go, bạn đã sẵn sàng chưa? Vào khoảng thế kỷ thứ 18, núi Bà Đen lúc bấy giờ có tên gọi là núi Một, một võ quan của nhà Nguyễn ẩn tu và là trụ trì tại một ngôi chùa trên lưng chừng núi, tức nhà sư Trí Tân. Trong một chuyến xuống núi Quá Trai, trên đường trở về, sư Trí Tân gặp cảnh tượng một bé trai sơ sinh còn sống nằm khóc giữa hai tử thi vợ chồng. Nhà sư đem đứa bé lên chùa và đặt tên là Lê Sĩ Triệt. Thấm thoát thời gian trôi, Lê Sĩ Triệt ngày càng lớn nhanh như thổi, tướng mạo cao to khác người thường, ngày đêm tụng kinh gõ mõ, tập luyện võ thuật, văn hay võ giỏi. Nàng Lý Thị Thiên Hương, con gái của một vị quan trấn Giang Trảng Bàng tên là Lý Thiên. Và trong một lần nàng lên núi cúng chùa thì lúc đi về nàng gặp côn đồ vây bắt nhằm có ý định là hãm hiếp nàng. Và lúc đó hết một cái là có chàng trai Lê Sĩ Triệt xông ra đánh đuổi cứu giúp nàng. Và để đền đáp lại cái công ơn đó thì cha mẹ của nàng Lý Thị Thiên Hương đã trao gả nàng Lý Thị Thiên Hương cho chàng trai Lê Sĩ Triệt. Và kể từ đó hai người về chung một nhà. Và thời gian ấm áp chưa được bao lâu thì chàng trai Lê Sĩ Triệt phải tòng quân đi đánh quanh Tây Sơn. Sau khi tòng quân, Lê Sĩ Triệt là bộ tướng của tả quân Lê Văn Duyệt, từng đi chinh phục và bảo hộ xứ Chân Lạp. Chàng cũng là một trong những người đầu tiên chinh Bắc phạt Nam. Thời ấy, Lê Sĩ Triệt lập nhiều công trạng, đã trở thành võ quan cận thần của vua Gia Long. Thiên Hương ở nhà ngày nhớ đêm mong. Trong một lần lên núi cúng chùa thì nàng bị côn đồ vây bắt nhằm hãm hiếp nàng. Để giữ lòng trinh tiết, nàng đã gieo mình xuống vực sâu tự dẫn. Trước sự truy đuổi gắt gao của quân Tây Sơn, Lê Sĩ Triệt đưa vua Gia Long chạy vào vùng núi Một trốn tránh sự truy lùng của quân Tây Sơn. Khi quan quân đang đói lả dưới một tán cây cổ thụ, Gia Long mệt mỏi ngủ thiếp, mơ màng thấy một người con gái đèn đúa xuất hiện bảo những quả chín trên cây có thể cứu đói khát cho binh sĩ. Vua tỉnh giấc cho người ăn thử. Quả nhiên vị chua của quả giúp binh sĩ đỡ khát và vị chát giúp đỡ đói. Vua Gia Long đặt tên cây ấy là Tòng Quân, sau này nối trại thành Chùm Quân. Khi vua Gia Long vừa rời khỏi, quân Tây Sơn tràn lên núi. Lê Sĩ Triệt lánh sang núi Yên Ngựa, tìm đến ngọn núi cao nhất,
ẩn thần tu luyện phép thuật, âm thầm tuyển mộ binh lính. Để che giấu tung tích, Lê Sĩ Triệt chỉ xưng là cậu Bảy. Khi vua Gia Long thống nhất Giang Sơn, để tỏ lòng biết ơn, vua ban sắc chỉ phong cho Lý Thị Thiên Hương chức Linh Sơn Thánh Mẫu, và Lê Sĩ Triệt cũng từ đó đắc đạo thành tiên, cũng mất tích từ đó. Lê Sĩ Triệt thường hay hiển thánh về cứu giúp dân trên vùng núi Tha La này. Để tưởng nhớ công đức, dân gọi là núi Cậu. Lễ vía Cậu Bảy nhằm ngày mùng 7 tháng 5 âm lịch, hàng ngàn người từ khắp nơi đổ về núi Cậu lễ bái. Trong số đó có hàng trăm pháp sư trong nước lẫn ngoài nước đến xin Cậu chứng quả đắc đạo thăng cấp. Và cậu Bảy được xem là một vị Bồ Tát của người Việt nhé các bạn. Nếu ở Trung Hoa có Quan Công là một người có uy lực nhất, còn ở Việt Nam và Đông Nam Á thì cậu Bảy được xem là một người cực kỳ có uy lực. Và đặc biệt là trong giới huyền thuật thì tên của cậu Bảy phải được hô sướng trong hàng trăm vị Bồ Tát, trong các lời kinh kệ, trong các câu thần chú nha các bạn. Và khi đến với núi Cậu thì mình sẽ mời các bạn tham quan chùa Thái Sơn, nơi có thờ Diên Cậu, và cũng là nơi cậu Bảy hay hiển thánh về nha các bạn. Và chùa Thái Sơn nằm ở lưng chừng núi với độ cao là khoảng 50 m, và ngôi chùa này được xây dựng từ năm 1988 bởi Hòa thượng Thích Đạt Phẩm. Nơi đây chắc chắn sẽ làm trái tim bạn thổn thức bởi vẻ đẹp uy nghi độc lạ đó nghe. Và quanh thể khuôn viên của ngôi chùa rộng đến 5 hecta này, với nhiều công trình như là cổng tam quan thì có đến 3 cái cổng. Và điểm nhấn nhìn từ bất kỳ vị trí nào trong chùa chính là tòa bảo tháp này, và được xây dựng theo phong cách cổ lầu phương Đông. Xoay cái đầu nhìn lên tòa bảo tháp này, ta nói muốn gãy cái cổ và quẹo cái đầu luôn các bạn à. Và tòa bảo tháp này cao 36 m và có 9 tầng nha các bạn. Và ngôi tòa bảo tháp này còn có tên gọi là Cửu Trùng Đại Tháp. Xin mời tất cả các bạn hãy cùng chiêm ngưỡng nha. Ôi, thật sự là mình chết mê chết mệt với áo dài Việt Nam. Ta nói đẹp gì đâu luôn á. Chính vì vậy, trong vlog của Bỏng Ngô luôn luôn là áo dài và nón lá này. Tại chùa Thái Sơn thì bạn sẽ thấy là có một ngôi miếu, đó chính là hay còn gọi là Diên Cậu. Và ở tầng 1, tầng 2 thì cũng thờ là cậu Bảy luôn nha các bạn. Và cậu Bảy thì mọi người hay còn có tên gọi là chàng trai Lê Sĩ Triệt. Mình sẽ mời các bạn vào điện của cậu Bảy, nơi chắc chắn bạn sẽ vào khi lên núi Cậu. Và đây là lần đầu tiên mình thấy bức tượng con voi có 3 cái đầu bự chà bá như thế này. Wow wow, to quá trời quá đất. Đây chính là tượng của cậu Bảy, một bức tượng với tư thế võ này, và một tượng ngồi rất là uy nghi. Mọi người tới đây và đi vào điện của cậu rất là đông. Và bên cạnh là một am thờ có tượng Linh Sơn Thánh Mẫu và ông hổ nữa nè. Và tương truyền rằng khi mà cậu Bảy mất thì ông hổ đã tới và đắp mộ cho cậu Bảy. Và khi dân làng tới thì thấy ông hổ nằm bên cạnh với mặt buồn rầu, canh mộ cho cậu Bảy. Nên ở đây bạn sẽ thấy là trước Diên Cậu cũng sẽ có tượng của ông hổ. Hôm nay thì trời vừa có mưa lại vừa có nắng là rất là đẹp nha các bạn. Và mình đã chứng kiến một cái cảnh và tận mắt mình thấy luôn. Đó là có một cô gái tới ông hổ và ông hổ đã nhập vào cô gái đó. Và thật sự là hôm nay trời đang mưa to tầm tã sớm chớp âm. Có một cô gái dẫn những đứa cháu nhỏ đi chùa. Và khi tới ông hổ thì ông hổ đã nhập vào. Vậy là các anh chị đi chùa thấy vậy cũng phải tới đỡ và hầu cô để cho cô khỏi té. Và nhìn rất là tội các bạn à. Những ai mà thanh đồng, thanh cô cậu thì rất là khổ các bạn ơi. Ôi, các bạn nhìn thấy đó, ai cũng bị ướt nhem, ướt nhẹp, ướt hết trơn. Và mình đã tận mắt chứng kiến và mình đã quay hình cho các bạn xem rồi đó. Có một cái nữa, đó là khi mà các bạn đi tới núi Cậu thì lúc đi thì các bạn nhớ nguyện trước nha. Và sau đó khi mà các bạn đã tới được núi Cậu bình an rồi thì các bạn phải khấn nguyện, thì lúc đó cậu sẽ chứng quả cho các bạn. Và một cái nữa là khi mà các bạn đi về á thì chúng ta cần phải, trong cái công việc của mình thì mình phải làm việc hết sức, làm việc hết mình đi, làm việc hết khả năng của mình trong công việc.
chứ không phải chúng ta cứ đi sinh về rồi chúng ta cứ kiểu mà ngồi há miệng ra ngồi chờ sung rụng nha. Như vậy thì không có thần thánh nào mà chứng quả cho các bạn đâu nha. Và các bạn chúng ta phải cố gắng hết sức, chúng ta làm hết khả năng của mình, thì lúc đó chúng ta sẽ tự phát ra một cái nguồn năng lượng và cái may mắn sẽ tự động đến với các bạn. Chính điện của chùa. Ôi, cái kiến trúc này làm mình thật là siêu lòng. Mái chùa cong vút lên trời cùng với những họa tiết khác. Ôi, nhìn giống như một lâu đài cổ mọc giữa rừng xanh. Và nếu bạn đi lên đỉnh Cậu thì mất tầm 30 phút. Và nhìn lên xa xa Satit Samu, đó chính là đỉnh núi Cậu. Phía bên trong thì có thờ 18 vị La Hán này, mỗi người mỗi dáng, mỗi kiểu, mỗi tư thế. Và đây chính là Phật Thích Ca. Và có cả Quan Công nữa các bạn nha. Và trên lầu 2 cũng là một gian thờ rất là rộng rãi và yên tĩnh. Wow wow, các bạn nhìn có choáng ngợp không nào? Đối diện tượng Nam Hải Quán Thế Âm Bồ Tát là một cặp rồng nhã chanh châu siêu đẹp siêu cute. Và tất cả cảnh vật ở đây đều hòa quyện vào nhau, nhìn xa xa giống như một chốn bồng lai tiên cảnh. Và nếu bạn muốn có những tấm hình siêu cute thì bạn nên đi vào buổi chiều nha. Lúc đó thì sẽ ít người này, hoàng hôn xuống chiếu qua đầu rồng. Nhớ nha, nhớ nha. Đằng sau mình cái tảng đá này, đằng sau chính là viên Cậu này, đây là viên Cậu. Và đằng sau có ông hổ nha các bạn. Và đây là một cái con đường dẫn lên bàn chân tiên. Cái con đường lối nhỏ đi cực kỳ dễ thương và cực kỳ là nên thơ các bạn à. Mình cực kỳ thích luôn. Và đây, cái hòn đá này được gọi, trên hòn đá này có bàn chân tiên nha, các bạn nhớ nha. Đằng sau viên Cậu các bạn đi ra đằng sau này thì các bạn sẽ thấy là đây chính là bàn chân tiên. Theo Bỏng Ngô thấy thì đây là một dấu chân của người khổng lồ chứ không phải là người thường đâu nha các bạn. Bự quá trời quá đất luôn. Và người ta phát hiện ra rằng trên núi Cậu có rất nhiều dấu chân tiên. Vết chân đá lớn nhất in rõ 5 ngón chân, sâu khoảng 3 cm và dài khoảng 50 cm nha các bạn. Mình sẽ tiết lộ thêm là bên núi Bà cũng có những vết chân tương tự như vậy. Điện Bà rộng khoảng 20 m², tuy nhỏ nhưng mình cảm thấy vô cùng ấm áp, bởi vì mình cực kỳ có duyên với bà. Được bà dẫn lối cho về làm núi Bà này, làm về truyền thuyết Linh Sơn Thánh Mẫu, và lần này lại có duyên được đến với núi Cậu nữa, hên quá trời quá đất luôn. Người ta nói rằng dấu chân này chính là dấu chân của chàng trai Lê Sĩ Triệt của Cầu Bảy ngày xưa đã luyện phép ở đây, và khi mà Cầu luyện phép thì tạo ra những cái dấu chân ở trên đá, in hằn lên trên đá. Và ở đây thì có rất là nhiều dấu chân của Cầu Bảy nha các bạn. Khi mà các bạn đi lên trên núi các bạn sẽ thấy cực kỳ nhiều. Và có những dấu chân to thì người ta cho rằng đây là dấu chân của Cầu Bảy, còn dấu chân nhỏ hơn thì người ta cho rằng đó là dấu chân của nàng Lý Thị Thiên Hương, là dấu chân của bà đen đó. Và có một câu chuyện mà trong dân gian người ta thường hay là truyền tai nhau rằng đó chính là Cầu Bảy và nàng Lý Thị Thiên Hương hay đấu phép với nhau bằng cách đó là Cầu Bảy cho heo qua bươi, heo qua bên kia ùi lên thành là núi Bà càng ngày càng cao như nha các bạn. Núi Bà càng ngày càng cao, và núi Bà ngày xưa còn có tên gọi là núi Một. Còn nàng Lý Thị Thiên Hương thì cũng không kém phần, đó là nàng cho gà qua bươi núi Cậu. Vì vậy bây giờ bạn sẽ thấy là những dấu tích của gà bươi tại núi Cậu, đó là những cái cục đá tại núi Cậu. Có đây, có dấu vết, nó có dấu vết giống như gà bươi á, trên hòn đá, từng đá xếp chồng lên nhau mà rất là đẹp. Và mình cực kỳ thích mà khi mà đi tới núi Cậu, đó là những cái cục đá tự nhiên nó có những cái dấu vết gà bươi á, ở khắp mọi nơi, rất là đẹp. Và mình cực kỳ thích những cái hòn đá tại núi Cậu nha. Review thì phải review cho hết từ A đến Z nha. Và mình đang chạy xe máy lên đỉnh núi Cậu, nơi có đặt miếu Cậu. Đường đi hai bên cây cối sùm xanh la xanh lép, và mình sẽ đi dưới tán cây, đi dưới bóng mát nha, và hòa mình vào thiên nhiên. Mình cảm thấy là nhẹ tênh luôn. Nói chung cảnh đẹp vất vả tới mấy thì mình cũng chịu. À quên, nãy giờ mình chạy xe máy lên mà chứ đâu phải là mình leo bộ đâu mà mệt. Xe hơi cũng đi được nha các bạn.
Và đây chính là toàn thể am tự thờ Cầu Bảy trên đỉnh núi. Một bức tượng Quan Âm đứng uy nghiêm trên đỉnh núi. Cơ mà mình thật sự là hơi ngạc nhiên về khuôn mặt của mẹ. Nói thật là có hơi buồn cười một xíu. Không phải mình mỉa mai đâu nha các bạn, mà mình nói thật đó. Nơi rừng thiên nước độc này và thấy bức tượng của mẹ thì mình cảm thấy vô cùng hạnh phúc và cực kỳ an tâm luôn. Và đây là điện thờ Cầu Bảy này. Tầng trên có thờ Cầu Bảy và tầng dưới có thờ Thái Thượng Lão Quân. Ok, như vậy mình sẽ chỉ cho các bạn. Đó là khi mà các bạn tới miếu Cầu Bảy á, nhìn từ cái tòa bảo tháp bên này, đằng sau mình tòa bảo tháp. Các bạn đi về hướng bên này, hướng bên tay phải á, thì bạn sẽ thấy là một nơi treo quá trời quá đất những cái khẩu trang treo lên như thế này. Thì bạn đi xuống dưới này, bạn sẽ thấy đây, khẩu trang. Đây là dưới này có một bàn chân tiên. Đây chính là cái bàn chân tiên. Bàn chân thì hơi nhỏ một xíu nha các bạn. Ok. Và cái bàn chân nhỏ thì người ta gọi bàn chân đó là của nàng Lý Thị Thiên Hương, tức là bà đen. Còn cái bàn chân lớn á, thì người ta nói rằng là đó chính là cái bàn chân của Cầu Bảy. Và hôm nay thật sự là một ngày quay vlog tả tơi bầm dập của mình. Đi lên viếng thăm núi Cầu cũng sắp hết ngày rồi. Và mình sẽ chỉ cho các bạn một nơi cực kỳ chill. Đó là dưới chân núi Cầu Bảy, đối diện chùa Thái Sơn là đường đi xuống dành cho các bạn yêu thích cắm trại, thích hoang dã đó nghe. Rồi các bạn biết không, khi mà mình tham quan viếng chùa xong thì đằng sau mình, đây, buổi chiều, hồ Dầu Tiếng ngắm mặt trời lặn rất là đẹp nha các bạn. Wow, một quả mặt trời rất là đẹp. Và cái thứ hai, đây là cái khu vực đây, nhìn xung quanh cái tòa tháp cao cao đằng sau mình. Đó chính là cái tòa tháp của chùa nha các bạn. Và bay xuống thì các bạn sẽ thấy là đây là một cái khu vực mà rất nhiều các bạn trẻ tới đây để cắm trại. Đa số là các bạn ở Sài Gòn xuống đây cắm trại rất là nhiều, các bạn thấy không? Wow, mọi người cắm trại nguyên một cái bờ hồ này luôn. Và đây là cái chỗ mà cắm trại ở lại đêm của các bạn nha. Rất là đông vui nếu mà các bạn ở lại buổi tối ở đây nha các bạn. Mình sẽ cho các bạn xem tiếp đây. Ngày cuối tuần mọi người ra đây cắm trại cực kỳ đông vui. Và đặc biệt là ngắm mặt trời lặn trên hồ Dầu Tiếng. Và mặt trời đang lặn trên đỉnh núi Bà. Và hôm nay do trời mưa nên là có hơi mù một tí. Ít nhất trong đời bạn cũng nên tới đây một lần và trải nghiệm thử nha. Và các bạn cũng đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để truyền năng lượng cho mình có thêm động lực để làm những vlog travel tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Mãi yêu và mãi yêu.